Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 12 giờ đêm, chúng tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn. Có kẻ giết người vào tòa nhà. Xin đừng tự tiện xuống lầu. Người gửi là một số điện thoại lạ. Trong lúc nhất thời mọi người đều sửng sốt. Vương ca ngồi bên cạnh tôi cười trước. Thật là một trò đùa quái đản. Chỉ cần hạn chế chúng ta tăng ca kịp thời phải không? Không quản nữa, tôi phải về nhà. Vương ca xách túi tan làm, còn những người còn lại như chúng tôi, bởi vì vẫn chưa hoàn thành công việc trong tay, đành phải khổ bức tiếp tục bận rộn. Tin nhắn đó nhanh chóng bị chúng tôi bỏ lại phía sau. Sau 40 phút, một tên khôn ca tên Đại Khôn đột nhiên nói không đúng. Vương ca sao còn ở gần đây? Đại Khôn giơ điện thoại lên. Anh ấy vừa nãy dùng Bluetooth để gửi tài liệu cho đồng nghiệp bên cạnh. Kết quả khi tìm kiếm những người có thể chia sẻ gần đó, tôi tìm thấy một game one. Đây là điện thoại của Vương ca. Thần sắc của Đại Khôn trở nên bất an. Không phải anh Vương đã tan làm 40 phút trước sao? Theo lý thuyết nói, bây giờ anh ấy đang trên đường về nhà. Hoặc là đã về đến nhà rồi, nhưng bây giờ theo khoảng cách tìm kiếm của Bluetooth, anh ấy thậm chí còn không rời khỏi tầng này. Nghĩ đến tin nhắn vừa rồi, sắc mặt của mọi người bắt đầu có chút không tốt. Liệu có ai đi nhà vệ sinh không? Ông chủ vừa từ toilet về. Anh ấy lắc đầu, nhà vệ sinh không có ai. Lúc này, không biết là ai đã nói đùa không đúng lúc. Không lẽ nào, kẻ giết người vào là Vương ca đấy chứ? Bây giờ hãy trốn trong bóng tối và sẵn sàng. Một chàng trai cao lớn đội mũ bóng chày trả lời ngay, Vương ca là kẻ giết người. Vậy thì tốt quá, tôi có thể một quyền bóp chết. Lời này nói ra, mọi người đều cười. Cũng đúng, Vương ca thường chuyển thùng nước, đều không cần người khác giúp đỡ. Chắc là Tiểu Vương để quên điện thoại ở đây. Mọi người giúp anh ấy tìm xem, ngày mai trả lại cho anh ấy. Chàng trai đội mũ bóng chày lập tức gọi điện thoại cho Vương ca. Muốn nghe nhạc chuông để đánh giá vị trí của điện thoại. Đặt điện thoại quay số. Bốn phía đều yên tĩnh. Tắt tiếng đi, chàng trai đội mũ bóng chày nói. Cúp điện thoại. Ngay khi chúng tôi dự định tiếp tục giúp Vương ca tìm điện thoại di động anh ta để lại, điện thoại của chàng trai đội mũ bóng chày đột nhiên đổ chuông. Vương ca gửi tin nhắn. Chuyện gì vậy? Vương ca, anh ấy không để quên điện thoại di động. Anh chàng đội mũ bóng chày sửng sốt. Gửi cho Vương ca, anh đang ở đâu? 2 phút sau, Vương ca trả lời. Vừa tới nhà. Làm sao thế? Nhìn thấy tin nhắn này. Anh chàng đội mũ bóng chày bơ la, còn nói dối nữa. Chúng tôi đều nhận được Bluetooth của anh rồi. Anh đang trốn ở đâu? Hắn đánh được một nửa, đang gửi điện thoại, nhưng đột nhiên bị Đại Khôn cướp mất. Sắc mặt của Đại Khôn rất trắng. Hắn nói đừng trả lời. Người gửi tin nhắn này không phải là Vương ca. Mọi người nhìn kìa, Vương ca thường gửi tin nhắn không bao giờ đánh dấu chấm câu. Các câu đều được ngăn cách bởi khoảng trống. Mọi người đều sửng sốt. Mỗi người mở điện thoại ra lật xem. Đúng là Vương ca trước đây không đánh dấu câu. Anh chàng đội mũ bóng chày gãi gãi đầu. Nhớ đâu anh ấy thỉnh thoảng thay đổi thói quen. Tôi suy nghĩ một lát, lấy điện thoại của anh chàng bóng chày, gửi cho Vương ca. Tôi có 2 thùng hoa của phải chuyển về nhà. Vốn định nhờ anh lái về cho tôi một chuyên. Vừa rồi không nói vậy. Ngày mai, anh trai bóng chày thở phào nhẹ nhõm. Anh xem. Câu này không phải không có dấu chấm câu sao? Ta và Đại Khôn nhìn nhau một cái. Sắc mặt đồng thời trở nên rất khó coi. Lúc ăn trưa, hai chúng tôi vừa nói chuyện với Vương ca. Anh ấy phàn nàn rằng xe của anh ấy đã bị tông vào tối qua, gửi đi sửa chữa, tuần này phải đi tàu điện ngầm. Vì vậy, anh ấy không thể lái xe. Người vừa gửi tin nhắn nhất định không phải là Vương ca. Mà điều đáng sợ nhất là, cái cuối cùng anh ấy có dấu chấm câu. Cái này lập tức không có nữa. Có nghĩa là người này có thể nghe thấy chúng ta. Tòa nhà này mới xây không lâu. Chúng tôi đang ở tầng 12, tầng 9 chỉ chuyển đến công ty chúng tôi. Còn lại đều là phòng trống. Giờ phút này người cầm điện thoại di động của Vương ca rất có thể đang trốn. Một căn phòng trống bên cạnh đang nghe lén chúng tôi. Tôi và Đại Khôn viết ra suy luận của mình trên giấy, cho đồng nghiệp xem. Ánh mắt mọi người đều trở nên trắng bệch. Một cậu bé đeo kính sợ hãi lúc này đã run rồi. Hắn viết trên tờ giấy, hãy là chúng ta gọi cảnh sát đi. Nếu báo cảnh sát thì kịch bản còn diễn thế nào? Hơn nữa, làm thế nào để bạn giải thích cho cảnh sát? Nhận được một tin nhắn đùa. Ngoài ra còn có một số WeChat có dấu chấm câu nhưng không có dấu chấm câu. Người đàn ông bóng chày viết trên giấy. Tới phòng giám sát là biết rõ rồi. Phòng giám sát có thể nhìn thấy Vương ca đi đâu, cũng có thể nhìn thấy toàn bộ tầng lầu. Nếu thật sự có hung thủ ẩn nấp ở tầng này, chỉ cần kiểm tra camera giám sát là có thể nhìn thấy vị trí của hắn. Anh chàng bóng chày đứng dậy liền đến phòng giám sát, nhưng đột nhiên bị Đại Khôn ngăn lại. Đại Khôn đánh máy bằng bản ghi nhớ của riêng mình. Bắt đầu từ bây giờ, không ai trong chúng ta làm việc một mình. Tôi nhìn Đại Khôn. Anh ta tuổi tác không lớn lắm, nhưng là người thân thiết nhất trong nhóm chúng tôi.
Đúng vậy, nếu thực sự có một kẻ rớt người ẩn nấp ở đây, tình huống bỏ lại một mình chắc chắn là nguy hiểm nhất. Chàng trai đội mũ bóng chày có chút khinh thường. Cả người anh ta toàn thân là cơ bắp, tập gym và đấm bốc quanh năm. Chỉ có người khác sợ anh ta, không có chuyện anh ta sợ người khác. Tuy nhiên, Đại Khôn đã được chia thành các nhóm. Chúng tôi ở lại công ty tăng ca tổng cộng có 6 người. Ông chủ, Vương ca, anh chàng đeo kính, anh chàng bóng chày. Đại Khôn, tôi hiện tại không biết tung tích Vương ca ở đâu. Chàng trai bóng chày và cậu thanh niên đeo kính đi vào phòng giám sát. 3 người còn lại đang đợi tại chỗ. Cậu thanh niên đeo kính nhẻ nhát như vậy, vẫn là quên đi. Ông chủ đi với tôi. Người đeo kính vốn sợ. Nghe thấy những gì nói càng không mong muốn. Một người trốn ở sau. Vậy là, người đàn ông bóng chày và ông chủ cùng nhau mở cửa công ty. Bước vào hành lang tối tăm. Đề phòng bất trắc, gã bóng chày lấy cây gậy của mình. Ông chủ cầm một con dao quân đội Thụy Sĩ, dùng để làm đồ vòng thân, đồng thời theo yêu cầu của Đại Khôn. Gã bóng chày còn lấy điện thoại kết nối video, gọi điện video call trực tiếp cho chúng tôi để xem những gì họ nhìn thấy. Hành lang tối om. Tòa nhà này rất lớn. Văn phòng của chúng tôi ở phía bắc, phòng giám sát ở phía nam. Đi qua, cần phải đi qua cả hành lang. Khi đi qua cầu thang và thang máy, ông chủ và anh trai bóng chày đều kiểm tra một chút. Không kiểm tra không sao, nhìn vào trái tim của chúng tôi và rơi xuống đáy cùng một lúc. Chúng tôi không đi được, thang máy đã ngừng hoạt động, trên bảng hiển thị tối đen. Và cổng cầu thang bị đóng lại. Trên cửa có treo một cái khóa sắt. Tôi và Đại Khôn nhìn nhau một cái, đồng thời lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Tuy nhiên, bất kể chúng tôi quay số như trong thế điện nào, thoại đều chỉ truyền đến tiếng bíp chiến tuyến. Tôi đã thử gửi thêm vài cuộc trò chuyện WeChat nữa. Tôi có thể gửi tin nhắn cho Đại Khôn. Nhưng khi tôi cố gắng gửi cho bạn bè bên ngoài, tin nhắn luôn hiển thị vòng tròn đang được gửi. Điện thoại cũng không có tín hiệu. Điện thoại không có tín hiệu. Người này làm vậy chắc chắn đã có sự chuẩn bị. Ngay lúc này, chúng tôi rơi vào cái bẫy do hắn đặt ra. Chờ đợi sự tàn sát của hắn ta, ông chủ và anh chàng bóng chày cuối cùng đã đến phòng giám sát. Từ kết nối video, chúng tôi cũng có thể nhìn thấy toàn bộ hình ảnh giám sát. Vì mắt gần như không thể kiềm chế được, phát ra một tiếng kêu thảm thiết. Vương ca đã chốt rồi. Vị trí anh ta ngã rất gần với camera giám sát. Mắt trống nhìn chằm chằm vào máy ảnh, giống như đang nhìn chúng tôi bên ngoài màn hình. Và vị trí của anh ấy là ở ngôi nhà trống bên cạnh chúng tôi. Khi chúng tôi gửi tin nhắn cho Vương ca, thi thể của anh ta luôn chỉ cách chúng ta một bức tường. Mọi người đều cảm thấy một luồng lạnh chạy lên cột sống. Thi thể đã tìm thấy rồi. Vậy còn hung thủ thì sao? Vương ca ở trong căn phòng trống, không có ai khác. Tôi thì thầm gọi tên Đại Khôn, bởi vì tôi thấy anh ấy run rẩy khắp người. Đại Khôn này luôn là người bình tĩnh nhất trong chúng tôi. Nhưng mà giờ phút này hắn gần như lắc thành dây. Anh ổn chứ? Đại Khôn thật sự là run quá lợi hại, đừng sợ. Vương ca đang ở một mình và bị rớt không chuẩn bị. Giờ chúng ta tụ họp lại đây. Hơn nữa có thể dùng camera giám sát để xác định trước vị trí của hung thủ. Nhưng giây tiếp theo, tôi đột nhiên dừng lại. Trong phòng giám sát, hàng chục màn hình hiển thị đều trống rỗng. Toàn bộ tầng, ngoại trừ Vương ca đã chốt và 5 người chúng tôi, không có ai khác. Nói cách khác, hoặc kẻ giết người này là một con ma, không có thực thể nào cả, hoặc là người rớt Vương ca là một trong những người chúng tôi. Mà trong nháy mắt, trong điện thoại đột nhiên phát ra tiếng hét hoảng sợ của người đàn ông bóng chày. Ông chủ, ông làm gì vậy? Giây tiếp theo, kết nối video bị ngắt. Một giây sau, bên kia hành lang đột nhiên có tiếng động. Tiếng động lớn, làm cho mọi người run rẩy dữ dội một chút. Sau đó, trong nhóm WeChat xuất hiện giọng nói của người đàn ông bóng chày. Anh ta thở hổn hển. Ông chủ vừa đột nhiên muốn nói dối. May mà sức lực của tôi cũng nhanh phản ứng. Hắn bị tôi rớt rồi, tôi sẽ quay lại ngay bây giờ. Mọi người còn ở công ty không? Cùng với giọng nói được gửi đến nhóm. Còn một bức ảnh nữa. Phòng giám sát, ông chủ ngã xuống đất, đánh rơi con dao quân đội Thụy Sĩ. Máu và sữa đậu nành đang ở giữa đầu anh ta, từ từ lan ra. Khi anh ta ngã, anh ta đâm vào thùng rác. Toàn bộ thùng rác đổ ra ngoài, rác ở bên trong, che mặt của anh ấy ở bên trong. Người đàn ông đeo kính chỉ nhìn một cái, liền hét lên và vứt cả điện thoại đi. Tôi cố nén nỗi sợ hãi, muốn trả lời anh chàng bóng chày, rồi một bàn tay bỗng nhiên nắm lấy tôi. Người đàn ông bóng chày đang nói dối. Đại Khôn giơ điện thoại lên, buộc chúng tôi phải xem bức ảnh đó. Anh có thấy có gì đó không ổn không? Tôi lắc mạnh một chút. Tôi hiểu ngay lập tức nếu ông chủ đang nghĩ bị rớt khi cố gắng tấn công anh chàng bóng chày.
Vậy chắc là anh ta bị gã bóng chày bắn vào mặt. Nhưng lúc này, máu và sữa đậu nành chảy ra từ sau đầu anh ta. Anh ta bị tấn công từ phía sau. Vì vậy, ông chủ không tấn công người đàn ông bóng chày, mà là anh chàng bóng chày khi ông chủ xem camera giám sát. Tấn công ông chủ, tôi đã cố hết sức để bản thân không được run. Và người đàn ông đeo kính bên cạnh, nhìn chằm chằm phía trước nói linh tinh. Tất cả đều nói dối, không thể tin được. Và ngay khi giọng nói của anh ấy vừa nói xong, tiếng bước chân vang lên từ xa. Chàng trai bóng chày đã trở lại, giữa điện quang đá lửa. Người đàn ông đeo kính rút ra một khẩu súng đồ chơi từ trong túi quần, đuổi hai chúng tôi ra ngoài. An toàn rồi, vậy thì tôi an toàn. Đứng trong một công ty trống rỗng, người đàn ông đeo kính cách cửa kính, cho chúng tôi thấy một nụ cười thần kinh. Đêm nay, không ai đáng tin. Anh, không kịp rồi, anh ta sẽ không mở cửa cho chúng ta. Tôi mềm nhũn. Và khoảnh khắc tiếp theo, bóng của anh chàng bóng chày đã rẽ qua góc rồi, xuất hiện ở phía xa hành lang. Trong bóng tối, thân hình hắn cao lớn và vặn vẹo, kéo một bóng đen dài trên mặt đất. Có chất lỏng tích tắc. Nó chảy xuống từ cây gậy của anh ta, đó là máu của ông chủ. Sao các người ra ngoài? Bóng chày trong bóng tối hỏi chúng tôi. Sao các người lại run? Là sợ tôi à? Gã bóng chày nhìn chúng tôi. Một tia chớp vừa vặn lóe ra ngoài cửa sổ, thắp sáng khuôn mặt đẫm máu của hắn ta. Hắn lộ ra hàm răng cười, có gì phải sợ chứ? Các anh không phải là ông chủ. Hắn cầm chuôi cây gậy trong tay. Cho nên là tôi sẽ không để các người chết khó coi như vậy. Chạy đi, chúng ta chia nhau ra chạy. Tôi liều mạng chạy về phía trước. Giây tiếp theo, và tôi nghe thấy tiếng anh chàng bóng chày chạy. Khuôn mặt của anh ấy, 50 tuổi là tôi hay là Đại Khôn? Tim tôi sắp nổ tung. Màng tai vang lên, cổ họng ngọt ngào. Tôi đi về phía trước trong hành lang 7 rẽ 8 rẽ. Chạy, chỉ có một ý nghĩ trong đầu tôi không muốn chết. Tôi ngửi thấy mùi máu nồng nặc trong không khí. Tôi nhận ra mình đã đi qua toàn bộ tòa nhà. Đến phía nam, phòng giám sát ở ngay trước mặt tôi, cửa mở. Trên mặt đất lộ ra một nửa thân thể nằm. Xung quanh có một vũng máu lớn, là thi thể của ông chủ. Ở xa đột nhiên có một tiếng thở dài, cùng với tiếng hét đau lòng. Một khoảnh khắc im lặng, rồi tiếng bước chân lại vang lên. Bước chân nặng nề và nhanh chóng, trong đêm tối như tiếng trống kêu chớt người. Là anh chàng bóng chày với cây gậy. Hắn đã rớt Đại Khôn, giờ đến rớt tôi. Tôi tuyệt vọng nhìn quanh. Tôi biết tôi nên chạy, nhưng tôi có thể chạy đến đâu? Trên màn hình trong phòng giám sát, tôi thấy anh chàng bóng chày. Hắn đang ở hành lang gần tôi nhất. Chỉ cần rẽ một góc là có thể nhìn thấy tôi. Trốn trong phòng giám sát thì không thể thoát được. Mỗi căn nhà trống nếu mở cửa, anh ta sẽ liếc nhìn, chắc chắn không có ai. Mà nếu đóng cửa, hắn sẽ lập tức mở ra đi vào một vòng. Không trốn được, căn bản không thể trốn được, trừ khi nhảy từ trên lầu xuống. Đợi đã, tôi biết mình phải trốn ở đâu rồi. Chàng trai bóng chày tới rồi, kéo gậy, bước chân nhanh. Dưới ánh sáng trắng, chất lỏng trên cây gậy đó rõ ràng hơn. Tôi nín thở, cố gắng hết sức để kiềm chế bản thân đừng run rẩy. Ngay lúc này, khoảng cách giữa chúng ta chưa đến 3 mét. Đi qua, mau đi qua. Tôi cầu nguyện trong lòng. Nhìn thấy gã bóng chày đi ngang qua tôi. Hắn đột nhiên dừng lại. Tôi thấy anh rồi. Đi ra đi. Tim tôi gần như ngừng đập. Chỉ thiếu một chút thôi, tôi sẽ nhảy lên. Bất hạnh cuối cùng. Tôi cố gắng kiềm chế sự thôi thúc chạy trốn. Tôi cắn răng, bất động tại chỗ. Một lát sau, hắn ta di chuyển. Anh ta quét qua màn hình trong phòng giám sát. Liếc mắt không phát hiện ra bóng dáng của tôi. Không thể nào. Tôi nghe thấy anh ta thì thầm. Chẳng lẽ hắn chạy nhanh như vậy đã đến nhà vệ sinh rồi? Hay là anh ta quay lại công ty? Nhà vệ sinh là tầng này. Góc trước duy nhất không có camera. Trong công ty có bàn, giá sách. Mọi người có thể trốn ở phía sau để tránh camera. Người đàn ông bóng chày lầm bầm và quay đi. Tôi nghe tiếng bước chân dần dần biến mất. Sau khi xác nhận rằng người đàn ông bóng chày thực sự đã đi xa, mới mạnh mẽ ngồi dậy. Tôi thở hổn hển và cực thắng rồi. Mặc dù cực kỳ nguy hiểm, nhưng đó là cách duy nhất tôi có thể. Cách để thoát khỏi cuộc tìm kiếm của anh chàng bóng chày. Một chàng trai bóng chày sẽ không bao giờ nghĩ đến điều đó. Thi thể với khuôn mặt bị bao phủ bởi rác không phải là ông chủ, mà là tôi. Đây là cách tôi nghĩ ra vào thời điểm quan trọng. Bởi vì tôi phát hiện ra rằng các chàng trai bóng chày không hài lòng. Bởi vì hắn là sao bà Trích, hắn sẽ lục soát phòng đóng kín. Nhưng đối với ngôi nhà ở cổng nhà máy lớn,
Hắn chỉ liếc nhìn rồi bỏ đi. Phòng giám sát là cửa nhà máy lớn, không thể giấu bất cứ thứ gì trong căn phòng này. Cái xác duy nhất nằm trên mặt đất chỉ có thể là ông chủ. Anh ta không nghĩ rằng tôi sẽ chịu đựng nỗi sợ hãi. Thay quần áo của ông chủ, nằm trong vũng máu, sau khi ông chủ thực sự bị tôi lột quần áo. Đẩy từ cửa sổ tầng 12. Tôi thò đầu ra ngoài cửa sổ, tôi nhìn xuống. Ông chủ trình bày một phông chữ lớn, nằm trên mặt đất bên dưới. Cuối cùng anh ấy đã thành công rời khỏi tòa nhà này. Nhưng tôi chưa có rời đi được, tôi hy vọng ai đó phát hiện thi thể của anh ấy, rồi gọi cảnh sát. Nhưng tôi cũng biết, cho đến ngày mai trước khi đi làm, chỗ này sẽ không có người. Tôi không thể đặt hy vọng vào người khác. Tôi muốn tự mình trốn thoát. Nhìn vào camera giám sát, tôi lập tức nhìn thấy bóng dáng của anh chàng bóng chày. Hắn đang di chuyển từ phía bắc của tòa nhà về phía nam. Hắn đang chuẩn bị về công ty, và phía nam nhất là công ty của chúng tôi. Trong công ty, người đàn ông đeo kính đang cố gắng buộc chăn lại với nhau, trở thành một sợi dây. Trong lòng tôi động đậy. Gã đeo kính muốn trèo xuống từ cửa sổ. Dây thừng làm bằng chăn, tất nhiên là không đủ để anh ta trèo từ tầng 12 xuống. Nhưng tầng 10 là một phòng tập thể dục đang được cải tạo. Cửa sổ luôn mở. Miễn là anh ta có thể lên đến tầng 10 thì có thể vào qua cửa sổ, sau đó thoát khỏi tầng 10. Đây là trong trường hợp không có cách đối đầu với anh chàng bóng chày. Đó là một cách. Tôi cũng phải tìm cách thoát khỏi tầng này. Bình tĩnh thở một chút. Tôi ra khỏi phòng giám sát. Hành lang dài. Tôi chậm rãi để cho bước chân của mình đặt nhẹ nhất. Phòng giám sát cách cầu thang không xa. Khi đi ngang qua cầu thang, tôi cố đẩy cửa lần nữa. Vẫn không được. Nhiều nhất chỉ có thể đẩy ra khe hở dưới 10 cm. Người không thể đi qua nó. Chờ đã, tôi đột nhiên cảm thấy ổ khóa này rất quen thuộc. Rất nhanh nghĩ ra cách. Tôi nhớ ra rồi, khóa này là Vương ca mua. Ông chủ nói, cửa công ty tốt nhất nên thêm một cái bảo vệ nữa. Thế là Vương ca đặt hàng loại khóa chữ U truyền thống nhất này. Sáng nay mới đến hàng. Tại sao khóa lại xuất hiện ở đây? Chẳng lẽ tầng này do Vương ca làm chủ sao? Tôi cắn răng, nhận ra có lẽ mình nên đi kiểm tra thi thể của Vương ca đi. Lúc đó đang bị giám sát, chúng ta đã thấy thi thể của anh ấy, nhưng không có vết máu nào xung quanh. Là người đầu tiên rời văn phòng. Vương ca đã chết thật sao? Tôi lẻn trở lại phía nam của tòa nhà. Từ xa tôi nhìn thấy bóng dáng của anh chàng bóng chày. Hắn đứng trước cửa công ty chúng tôi, nhìn vào cửa kính. Tiếp theo, anh chàng bóng chày giơ cây gậy lên cao, đập vào cửa kính, một nhát lại một nhát. Trái tim tôi gần như nhảy ra ngoài. Căn bản không thể hình dung. Hãy tưởng tượng người đàn ông đeo kính bị nhốt trong công ty, lúc này có bao nhiêu sợ hãi. Người đàn ông bóng chày không nhìn thấy tôi sự chú ý của anh ta đang bị người đàn ông đeo kính bên trong cửa thu hút. Anh thả ngã xuống thịt nát xương tan, cũng không muốn chắc trong tay ta sao? Người đàn ông bóng chày nói. Tôi hiểu ngay lập tức, cậu thanh niên đeo kính đã sẵn sàng nhảy cửa sổ rồi. Tranh thủ hai người đối đầu, tôi nhanh chóng lẻn vào căn phòng trống bên cạnh. Thi thể của Vương ca vẫn còn ở đó. Tôi bước lên phía trước, tôi ngửi thấy mùi không kiểm soát sau khi chết. Vương ca thật sự đã chết, cho nên không có hơi thở, là bởi vì hắn là bị ngạt thở mà chết. Một vết xiết cổ thô trên cổ. Lúc này đã đen rồi. Tôi cố nén dục vọng muốn nôn, lục tung thi thể anh ấy. Có hai thứ đồ bị mất rồi. Một là điện thoại của anh ta, một cái khác là chuỗi chìa khóa anh ta mang theo bên người. Tôi đứng dậy, cảm thấy sương mù trong đầu dường như tan đi một chút. Một số sự thật dường như đang đến gần tôi. Nhưng khi tôi muốn tiếp tục suy nghĩ, đột nhiên có một tiếng thét ngoài cửa sổ. Cậu thanh niên đeo kính đã nhảy xuống. Tôi lao tới cửa sổ. Từ góc nhìn của tôi có thể nhìn thấy người đàn ông đeo kính. Có một sợi dây thừng buộc quanh eo anh ta, treo ở giữa tầng 12 và 11. Từ từ anh ta tự hạ mình xuống. Đồng thời, những gì truyền đến là tiếng kính vỡ ở cổng công ty. Cánh cửa đó sắp bị gã bóng chày đập vỡ rồi. Người đàn ông đeo kính hét lên. Anh ta tăng tốc độ trong tay. Chàng trai bóng chày phá cửa kính sẽ mất ít nhất vài giây để đến cửa sổ. Hắn phải ở trong vài giây này, hạ xuống bệ cửa sổ tầng 10, rồi trèo vào. Người đàn ông đeo kính lại hét lên. Đầu gối của anh ta được khắc trên tường ngoài của tòa nhà. Kính rơi khỏi mũi, rơi xuống dưới, và trong giây tiếp theo, gã bóng chày đã đến cửa sổ. Hắn nhanh chóng nắm lấy sợi dây thừng, và thứ xuất hiện trong tay hắn là một cái kéo. Một đao cắt xuống, dây bị gãy một nửa, nửa còn lại không thể hỗ trợ cân nặng của người đàn ông đeo kính. Gần như ngay lập tức xé kính. Người đàn ông đeo kính rơi xuống, nhưng vào thời điểm quan trọng,
Hắn nắm lấy viền cửa sổ tầng 10. Người đàn ông đeo kính chống tay lên. Hắn thở hổn hển, cúi người vào cửa sổ. 2/3 cơ thể của anh ta đã đi vào cửa sổ. Trái tim tôi bắt đầu đập. Nếu kính không thể lên tầng 10, hắn có thể gọi cảnh sát, tôi có thể được cứu. Tuy nhiên, ý tưởng này vẫn chưa có trong đầu tôi. Tạo đầy đủ. Giây tiếp theo, người đàn ông đeo kính đột nhiên phát ra một tiếng hét đau lòng. Hắn bay ra từ cửa sổ tầng 10. Trước khi tôi kịp phản ứng, thi thể của người đàn ông đeo kính đã nhanh chóng rơi từ tầng 10 xuống. Gần như ngay lập tức, có tiếng động lớn trên mặt đất. Tôi cúi đầu, nhìn thấy một vòng tròn màu đỏ sẫm chảy ra trên mặt đất. Người đeo kính đã chết, chỉ còn một chút nữa là anh ta sẽ thành công. Rõ ràng anh ta sắp vào tầng 10 rồi. Tại sao nó đột nhiên rơi xuống? Giống như có ai đó ở tầng 10 đã đẩy anh ta. Tôi chưa kịp suy nghĩ, vừa nghe thấy tiếng đập cửa. Ngay khi tôi bị gã đeo kính cận rớt chết, khi sợ không nhúc nhích được, gã bóng chảy phát hiện thấy tôi ở phòng bên cạnh. Lúc này hắn ta đang đứng trước cửa phòng tôi trốn. Cây gậy đập vào cửa. Khung cửa vang lên. Tiểu Trương, tôi phát hiện ra anh rồi. Bên ngoài bắt đầu mưa. Mưa tầm tã đổ xuống gần như ngay lập tức. Phía xa có tiếng sấm âm ầm. Không ai có thể cứu tôi. Có tiếng đập mạnh vào khung cửa. Sau đó là tiếng gậy đập vào cửa. Tôi liên tục lùi về phía sau, quay lại lùi vào trong góc. Trong tay tôi cầm quân đội Thụy Sĩ do ông chủ để lại. Nhưng vô dụng, chủ nhân trước của nó đã chết. Và tôi cũng không phải là đối thủ bóng chày. Miễn là cánh cửa này bị mở. Là ngày chết của tôi, nhưng không biết đã qua bao lâu. Tiếng gõ cửa đột nhiên dừng lại, bên ngoài trở nên yên tĩnh trở lại. Tôi tưởng anh chàng bóng chày mệt mỏi. Chỉ ngắn thôi, nghỉ ngơi một chút. Nhưng 5 phút đã trôi qua. 10 phút trôi qua. 20 phút trôi qua. Ngoài cửa không còn tiếng động gì nữa. Tôi bước lên phía trước. Hành lang bên ngoài tối đen như mực. Không ai cả, hắn đi chưa? Một khoảnh khắc điên cuồng ngắn ngủi đã tràn vào trái tim tôi. Nhưng ngay sau đó tôi nhận ra nó không đúng. Nếu gã bóng chày rời đi, sẽ có tiếng bước chân. Nhưng tôi không nghe thấy gì cả. Tôi chợt nghĩ ra điều gì. Lùi lại một bước, tôi từ từ nằm trên mặt đất. Nháy mắt, tôi nhìn thẳng vào mắt anh chàng bóng chày. Hắn không bỏ đi, mà là nằm trên mặt đất nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi đã hét lên, xin hãy để tôi đi. Nước mắt trào ra. Tuyệt vọng. Tôi không có đắc tội với anh ta, nhưng tại sao anh ta lại muốn hại tôi? Đột nhiên bên ngoài vẫn im lặng. Gã bóng chày không trả lời gì cả. Đột nhiên tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi cố nén nỗi sợ hãi, để làm cho bản thân dừng lại. Bộ não hoạt động quay. Tôi nghĩ tới là ánh mắt gã bóng chày vừa nhìn tôi một cách kỳ lạ. Tôi nằm xuống và nhìn anh ta một lần nữa. Nhưng mắt anh ấy vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Đó là một đôi mắt đỏ ngầu. Đèn hành lang quá tối. Tôi không nhìn rõ ánh mắt anh ta. Tôi và hắn nhìn nhau. Nửa phút trôi qua. 1 phút trôi qua. Hắn không hề chớp mắt. Chuyện gì vậy? Hắn bị chốt rồi à? Bên trong là thi thể của Vương ca. Bên ngoài là xác của một anh chàng bóng chày. Ngoài cửa sổ là mưa lớn. Không biết bao lâu rồi. Tôi đứng lên, buộc mình mở cửa. Tôi đã thử tay đặt lên cái mũi của anh chàng bóng chày. Không có hơi thở. Máu đen chảy ra từ mũi và khóe miệng của hắn. Như ngộ độc. Tôi đến bên cạnh. Cửa kính đã vỡ rồi. Có thể đi qua. Đột nhiên tôi nhận ra rằng nơi này so sánh với lúc tôi rời đi, thêm một thành cốc giấy máy uống nước. Người đàn ông bóng vừa nhìn thấy người đàn ông đeo kính rơi xuống lầu, lấy một cốc nước từ máy rút nước. Sau đó tôi lấy một cốc nước và ngửi. Tôi ngửi thấy một mùi lạ. Người đàn ông bóng chày có lẽ không thể ngửi thấy nó. Mùi máu trên cây gậy của anh ta quá nặng, át hết các mùi khác. Là ai làm? Ai đã bôi thuốc độc vào đầu vòi uống nước? Là cậu thanh niên đeo kính Biết kia mình sao? sống Không được. Vì vậy, muốn kéo người đàn ông bóng chày để chết cùng nhau, tôi quay lại với anh chàng bóng chày. Điện thoại rơi ra khỏi túi. Tôi cầm điện thoại lên người đàn ông bóng chày. Trước mặt chớt không nhắm mắt. Nhận dạng khuôn mặt thành công. Điện thoại đã mở khóa. Tôi mở giao diện tin nhắn. Giây tiếp theo tôi sửng sốt. Đúng 12 giờ, anh chàng bóng chày, giống như tất cả chúng ta, đã nhận được tin nhắn đó. Nhưng lúc 11:40, người đàn ông bóng chày cũng nhận được tin nhắn cùng số. Chúc mừng bạn đã được chọn làm kẻ giết người. Tiền gửi đã được chuyển vào tài khoản ngân hàng của bạn rồi. Nếu đêm nay ngoại trừ bạn, không ai còn sống ra khỏi tòa nhà.
Sau đó, bạn sẽ nhận được thêm 1 tỷ nhân dân tệ tiền thưởng. Nó được gửi cùng với tin nhắn này. Là tin nhắn của ngân hàng, hiển thị tài khoản nạp 50 vạn nhân dân tệ. Ghi chú tiền gửi, đó là lý do tại sao anh chàng bóng chày rớt tất cả mọi người. Khi trò chơi bắt đầu, hắn đã là một gián điệp. Vậy trong trò chơi này chỉ có một tên gián điệp. Tôi chợt nhớ ra điều gì đó. Lấy một cái gì đó ra khỏi túi. Tôi lấy nó từ xác ông chủ. Nhưng điện thoại tôi không mở khóa được. Nhưng trên màn hình có thể lật nhắc nhở lịch sử. Tôi nhìn một chút, một tin nhắn đến lúc 12 giờ. 2 tin nhắn cùng lúc 11:50. Thì ra là vậy, cuối cùng tôi đã chạm đến sự thật của đêm nay. Đột nhiên nghe thấy một giọng nói từ phía sau. Cậu còn sống? Là Đại Khôn vậy mà không chết. Trong cuộc rượt đuổi rời khỏi công ty, anh ta bị một cây gậy bóng chày của người đàn ông đuổi theo, tránh vào đầu sau khi anh ta ngã xuống đất. Gã bóng chày tưởng đã chết, bắt đầu tìm kiếm tôi, và anh ta cố gắng hết sức để chui vào nhà vệ sinh, trốn vào góc chót dưới bồn rửa tay. Trong một góc nhỏ, người đàn ông bóng chày không thể vung gậy. Tôi tìm thấy một viên gạch vỡ để tự vệ. Nhưng tôi đã đợi rất lâu, người đàn ông bóng chày chưa từng xuất hiện, không có tiếng bước chân gần đó. Tôi nhìn ra ngoài. Quả nhiên hắn chết rồi. Tôi sửng sốt, anh biết hắn sẽ chết. Trong túi của tôi có thuốc trừ sâu mua giúp bạn tôi. Sau khi nhận ra anh chàng bóng chày đã rớt ông chủ, tôi đã bỏ thuốc độc vào nước lạnh của máy uống nước. Tôi nhớ lại vị trí của Đại Khôn lúc đó. Thật sự rất gần máy uống nước. Chỉ vì quá sợ hãi, không ai trong chúng tôi chú ý đến những động tác nhỏ của anh ấy. Gã bóng chày đã lục soát và rớt người cả đêm. Thể lực tiêu hao rất lớn. Hắn sẽ khát sớm hơn chúng ta. Kế hoạch ban đầu của tôi là mọi người cùng nhau rời khỏi công ty, sau đó dụ bóng chày đi uống nước. Kế hoạch bị hủy hoại bởi gã đeo kính. Nếu người đeo kính ở lại công ty, người đàn ông bóng chày chắc chắn sẽ vượt qua. Hắn ở đây cả đêm. Trước bình minh nhất định sẽ uống nước. Thì ra là vậy. Tôi đã nói với Đại Khôn về cái chết của người đàn ông đeo kính. Trong mắt anh ta hiện lên một tia kiên cáo. Anh có thấy rõ không? Anh ta thật sự là rõ ràng đã đi vào cửa sổ tầng 10. Nhưng nó lại rơi xuống. Tôi cũng bày tỏ sự khó hiểu. Có thể là trời mưa, anh ta bị trượt. Đại Khôn gật đầu. Chủ đề nhanh chóng trở lại với sự an toàn của chính chúng tôi. Theo lý thuyết, ngày mai sẽ có người đến lúc 6 giờ sáng. Nhìn thấy thi thể bên dưới nhất định sẽ báo cảnh sát. Chúng ta có thể được cứu, nhưng không biết tại sao tôi vẫn cảm thấy không an toàn. Tốt nhất chúng ta nên ra ngoài sớm. Tôi cũng đồng ý. Đại Khôn kể cho tôi nghe suy nghĩ của anh ấy. Khi trốn trong nhà vệ sinh, tôi chợt nhớ ra công ty. Để chuẩn bị cho cuộc họp thường niên, 2 màn hình LED đã được mua. Chúng tôi có thể thử di chuyển màn hình LED đến cửa sổ, hiển thị tin nhắn cầu cứu. Có lẽ ai đó ở xa có thể nhìn thấy. Sau đó, tôi và Đại Khôn cùng nhau chuyển màn hình LED ra ngoài. Tuy nhiên, màn hình này cần được kết nối với điện. Sau khi đẩy anh ta đến cửa sổ, dây điện của công ty chúng tôi không đủ dài. Tôi nghĩ đến dây điện dài trong phòng giám sát. Tôi đi lấy, anh nghỉ ngơi một chút. Tiếng bước chân của Đại Khôn dần dần xa đi. Tôi dựa vào màn hình LED. Tôi mệt rồi. Tiếng mưa làm tôi thiêu thiêu buồn ngủ. Tôi nghĩ cuối cùng cũng kết thúc được rồi. Khi Đại Khôn trở về, tôi dựa vào màn hình LED, cúi đầu về phía cửa sổ. Hình như đã ngủ rồi. Đại Khôn cầm dây điện. Hắn nhẹ tay nhẹ chân đi tới phía sau tôi, không làm tôi sợ. Sau đó anh ta dùng dây điện trong tay quấn chặt lấy cổ tôi. Hắn đã làm hết sức mình, liều mạng để làm. Nhưng đột nhiên Đại Khôn nhận ra có gì đó không ổn. Tôi không đấu tranh, một chút cũng không có, như thể đã chết. Đại Khôn buông tay ra. Cái xác hắn cầm thi thể trên mặt đất, phát ra âm thanh cứng nhắc. Đó không phải là tôi, mà là Vương Ca mặc quần áo của tôi. Sấm chớp vang lên, Đại Khôn quay đầu lại. Nhưng đã muộn rồi. Con dao quân đội Thụy Sĩ của ông chủ đâm vào lưng anh ta. Tôi cầm tay cầm dao, đứng sau lưng hắn thì thầm, người rất thông minh. Nhưng vấn đề là, cậu nghĩ mình là người duy nhất thông minh sao? Tôi nhìn Đại Khôn. Trong lòng anh là người biết rõ rằng anh chàng bóng chày đã chết. Trong lòng tôi chắc chắn, bởi vì rất nhiều người sẽ nghi ngờ bạn. Vì vậy, bạn thừa nhận trực tiếp với tôi chất độc của máy uống nước là do anh hạ, mà ngay lập tức soạn một bộ lời giải thích hợp lý. Tôi thật sự không phục anh. Vốn tôi thực sự có thể đã bị anh lừa. Đáng tiếc trước khi anh xuất hiện, tôi đã biết sự thật rồi. Máu chảy ra từ khóe miệng của Đại Khôn. Hắn dùng hơi thở cuối cùng hỏi, anh, Ezil đã sớm biết rồi. Chân tướng chính là, đây là một trò chơi chỉ có thủ phạm. Cả 6 chúng tôi đều là những kẻ giết người. Khi tôi nhìn thấy điện thoại của anh chàng bóng chày, đột nhiên nhận ra khả năng này. Hắn nhận được tin nhắn anh được chọn làm kẻ giết người.
Tiền thưởng nhận được là 50 vạn nhân dân tệ. Và cũng như vậy, tôi cũng nhận được, chỉ là thời gian tôi nhận được muộn hơn anh ta 15 phút. Anh ấy nhận được lúc 23:40. Tôi nhận được lúc 23:55. Cho nên tôi nghĩ ra điều gì? Kiểm tra điện thoại của ông chủ. Quả nhiên, ông chủ cũng nhận được 2 tin nhắn lúc 23:50. Cho nên lúc đó tôi đoán, có lẽ mọi người đều nhận được rồi. Trong khoảnh khắc ý nghĩ này xuất hiện, tôi đột nhiên cảm thấy, tất cả những điều tôi nghĩ không thể giải thích được. Tất cả đều thuận lợi. Lúc này tôi nhìn Đại Khôn ngã trên mặt đất. Khóe miệng hơi cong lên, khám phá cốt lõi của mọi thứ. Đó là thứ tự chúng ta nhận được tin nhắn. Cả 6 người chúng ta đều nhận được tin nhắn. Nhưng không phải cùng lúc. Cứ 5 phút lại có một người nhận được. Người đầu tiên nhận được tin nhắn tối nay là Vương Ca. Mà người đầu tiên rớt người là anh Đại Khôn. Hãy kể lại câu chuyện này từ đầu. Lúc 11:30, Vương Ca nhận được tin nhắn của tên sát nhân. Và tiền nhận được là 50 vạn tệ. Anh ta đã động lòng, đêm tối khuếch đại ác niệm. Anh ta nghĩ những người bình thường như anh ta, cả đời có mấy cơ hội, có thể kiếm được nhiều tiền như vậy không? Thang máy của tòa nhà sẽ ngừng hoạt động sau 12 giờ. Anh ta chỉ cần khóa cửa cầu thang. Tầng 12 sẽ trở thành một hòn đảo. Thế là anh ta tìm thấy cái khóa chữ U vừa mới về hàng. Khóa cửa cầu thang. Nhưng anh ta không nghĩ tới, tối nay nhận được tin nhắn không chỉ có một mình anh ta. Chỉ 5 phút sau, người thứ hai cũng nhận được tin nhắn. Là Đại Khôn thông minh nhất trong tất cả mọi người. Cho nên khi Vương Ca tự cho mình thần không biết quỷ không hay, nghĩ rằng khóa cầu thang, Đại Khôn đã nhìn anh ta trong bóng tối. Sau 12 giờ, anh Vương ra khỏi văn phòng. Anh ta ẩn nấp trong căn phòng trống bên cạnh, quan sát cửa công ty, chờ đợi con mồi đầu tiên của mình. Con mồi đầu tiên là Đại Khôn. Anh ta ra khỏi công ty, đơn lẻ một mình. Vương Ca đi lên trước đi. Anh ta luôn tự tin và ngu ngốc, cảm thấy mặc dù bản thân không thuận tiện hành động, nhưng chỉ cần đối phương không chuẩn bị, anh ta có thể thành công. Anh ta không ngờ, Đại Khôn không phải là không chuẩn bị gì cả. Hắn tới để rớt anh ta. Đại Khôn là học sinh nghèo, dựa vào học bổng để đọc đến các sinh viên đại học nổi tiếng, sống chung với bà ngoại có thu nhập thấp. Nhưng bây giờ bà nội bị bệnh, trong phòng chăm sóc đặc biệt, mỗi ngày tiền như nước chảy qua. Đại Khôn còn muốn tiền hơn cả Vương Ca. Hơn nữa hắn thông minh hơn Vương Ca quá nhiều. Sau khi rớt Vương Ca, Đại Khôn rời thi thể Vương Ca vào căn phòng trống bên cạnh. Sau đó nhìn điện thoại của Vương Ca, lại nhìn thấy Vương Ca thì sớm hơn mình 5 phút. Sau khi nhận được tin nhắn, trong lòng Đại Khôn nhanh chóng nghĩ đến khả năng đó. Có lẽ mọi người đều nhận được tin nhắn này. Nhưng điều đó không có nghĩa là tất cả mọi người sẽ rớt người. Số tiền đó là một sự cám dỗ lớn. Một số người sẵn sàng mạo hiểm vì sự cám dỗ này, một số người không muốn. Nói cách khác, đêm nay mọi người nhất định sẽ chia thành 2 phe, rớt người và cứu mạng. Bây giờ Vương Ca đã chết. Đối với 4 người còn ở lại công ty tăng ca, Đại Khôn cũng không thể xác định bọn họ rốt cuộc là phe nào. Kết quả tồi tệ nhất là 4 người này đều chỉ muốn giữ mạng. Vậy thì tình hình thật tồi tệ cho bản thân. Anh ta hiếm khi tập thể dục, không có lợi thế về thể chất. Nếu những người còn lại đều đoàn kết, anh ta không thể rớt 4 người cùng một lúc. Nhưng anh ta có thể xúc tác một cái gì đó. Chỉ cần trong 4 người này còn có phải rớt người, anh ta sẽ tạo điều kiện cho người đó. Thế là anh ta quay lại văn phòng, nói với mọi người bằng Bluetooth sau 40 phút nữa. Vương Ca căn bản không rời đi. Mọi người phản ứng hoảng loạn. Đại Khôn lặng lẽ hướng dẫn quan sát. Khi tôi nghe thấy anh chàng bóng chày ngăn mọi người gọi cảnh sát, Đại Khôn ở trong im lặng cười. Khoảnh khắc đó, anh ta chắc rồi. Người đàn ông bóng chày, người mạnh nhất trong tất cả, là một kẻ rớt người. Vậy thì mọi thứ sẽ dễ dàng hơn nhiều. Đại Khôn có một lợi thế mà ai cũng không có. Đó là anh ta đã rớt Vương Ca, sau đó lấy chìa khóa cầu thang từ trên người Vương Ca. Trong số tất cả mọi người ở đây, chỉ có anh ta mới có thể rời khỏi tầng 12. Vậy thì mọi thứ rất đơn giản. Hắn chỉ cần để gã bóng chày rớt tất cả mọi người, và sau đó rớt anh chàng bóng chày là được rồi. Thế là anh ta nhanh chóng xác định kế hoạch. Đầu tiên là đưa mọi người vào nhóm. Bóng chày đủ mạnh, nhưng khi những người còn lại đến với nhau, hắn không nhất định dám động thủ. Vậy thì anh ta sẽ tạo điều kiện cho anh ta, để anh ta đi chơi một mình với người khác. Ban đầu được sắp xếp là người đeo kính, nhưng người đeo kính không dám đi. Đổi thành ông chủ cũng không sao.
Dù sao thì gã này cũng sẽ chốt dưới tay gã bóng chày. Đối với camera giám sát bị anh chàng bóng chày nhìn thấy cũng không có gì. Hơn nữa Đại Khôn thậm chí cảm thấy người đàn ông bóng chày không thực sự xem camera giám sát. Mọi người tối nay đều có khuyết điểm chết người. Nhược điểm của Vương ca là ngu ngốc. Nhược điểm của người đeo kính là nhút nhát. Nhược điểm của anh chàng bóng chày là sự tự phụ. Đại Khôn vô tình tìm hiểu về gia cảnh của người đàn ông bóng chày. Trước khi đến với công ty này, hắn luôn là một công ty cho vay nặng lãi, tên côn đồ phụ trách thu nợ. Vì vậy, anh chàng bóng chày rất tự tin về sức mạnh của mình. Cho dù hắn biết có người rớt Vương ca cũng không sao. Dù sao người đó cũng sẽ bị hắn rớt chớt. Kế hoạch của Đại Khôn rất thành công. Gã bóng chày của Nhiên đã rớt ông chủ. Nhưng kế hoạch này cũng có tiết lộ. Đó chính là hắn không nghĩ tới nhìn thấy. Người đàn ông đeo kính không dám làm gì cả, sẽ đột nhiên đẩy anh ta và Tiểu Trương ra ngoài để chớp. Cuộc giật đổi thực sự rất nguy hiểm. Chi tiết, Đại Khải và Đại Khôn nói với Tiểu Trương phiên bản tương tự nhau. Nhưng chỗ mà Đại Khôn nói dối là hắn không có tôi đi vệ sinh, mà là chạy đến cầu thang. Hắn không có tay phải bị thương, nhanh chóng mở khóa cửa. Sau đó trong khe cửa 10 cm, đóng lại khóa chữ U. Người đàn ông bóng chày đến đây không tìm thấy ai, thế là bắt đầu chuyển sang tìm kiếm Tiểu Trương. Sau đó mọi thứ sẽ dễ dàng hơn. Anh ta tin vào sức mạnh chiến đấu của những người đàn ông bóng chày, sẽ rớt tất cả mọi người. Nhưng sau khi rớt tất cả mọi người, miễn là hắn không mở cửa, người đàn ông bóng chày không thể rời đi. Còn lâu nữa mới đến bình minh. Gã bóng chày nhất định sẽ uống nước. Vì vậy, thuốc trừ sâu anh ta bôi trên máy uống nước, nó sẽ có hiệu quả. Cái này gọi là chim vàng bắt ve sầu. Bọ ngựa ở phía sau, anh ta sẽ là người nhận được số tiền đó. Phải nói, Đại Khôn đã rất giỏi rồi. Nhưng toàn bộ kế hoạch, rốt cuộc, nó được tạo ra giữa vội vàng. Hắn không ngờ, người mà nhìn bình thường không có tài cán như Tiểu Trương lại có thể sống như vậy, vốn là theo mong đợi của Đại Khôn. Không thể vào công ty Tiểu Trương, chắc chắn sẽ bị gã bóng chày tìm thấy nhanh thôi. Sau đó rớt chớt. Sau đó anh chàng bóng chày trở lại công ty cưỡng bức đập vỡ cửa kính để rớt cậu thanh niên đeo kính. Vì vậy, Phiên Khôn đi vòng qua một cửa sổ nào đó trên tầng 11, quan sát công ty. Hắn thấy cậu thanh niên đeo kính mở cửa sổ. Sau đó bắt đầu làm dây thừng bằng chăn. Liên tục so sánh chiều dài, Đại Khôn lập tức nhận ra cậu thanh niên đeo kính muốn nhảy cửa sổ lên tầng 10. Hắn không thể để chuyện này xảy ra. Thế là Đại Khôn cũng chạy đến tầng 10. Phòng tập thể dục đang được cải tạo, cửa không khóa. Hắn dễ dàng trốn trong bóng tối. Cầm một con cá trong tay chờ người đàn ông đeo kính bước vào. Cảm thấy như mình thoát chớp. Khoảnh khắc, hắn sẽ lập tức dùng chuông đập vào sau đầu hắn. Mọi chuyện diễn ra tốt đẹp hơn anh ấy mong đợi. Người đàn ông đeo kính khó khăn khi nắm lấy cửa sổ tầng 10. Giây đã được. Người đàn ông bóng chày đã phá cửa vào làm hỏng rồi. Cho nên Đại Khôn ngay cả chuông cũng không dùng đến. Hắn chỉ cần đẩy thật mạnh. Người đàn ông đeo kính không đứng vững sẽ chết thảm hại, là hết ngã xuống. Sau đó chỉ còn lại anh chàng bóng chày. Hắn chỉ cần chờ hắn đi uống nước. Độc tính phát tác, mọi kế hoạch đều hoàn hảo. Nhưng Đại Khôn không biết, thứ tự giết người không giống như hắn nghĩ. Khi anh ta nhìn chằm chằm vào người đàn ông đeo kính trong công ty, nghĩ cách rớt hắn trên tầng 10. Phía bắc của tòa nhà, trong điểm mù của tầm nhìn của anh ấy, thi thể ông chủ ở tầng 12. Mà Tiểu Trương giả làm thi thể ông chủ, tránh được cuộc tìm kiếm của anh chàng bóng chày. Với sự cực đoan này, Tiểu Trương thay đổi thứ tự rớt người dự kiến của Đại Khôn. Vì vậy, khi Đại Khôn nhìn thấy kính khó chớp, người đàn ông bóng chày cũng mất tiếng động sau khi đập cửa giữ đi. Trong vòng 40 phút, trên lầu sau khi không có âm thanh, hắn nghĩ mọi người đã chết. Kết quả là Tiểu Trương còn sống, không chỉ sống, anh ấy đã đưa ra toàn bộ sự thật. Khi Đại Khôn chuẩn bị rớt anh ấy, Tiểu Trương chuyển thi thể của Vương ca ở phòng bên ra ngoài, thay quần áo của mình. Sau đó rớt Đại Khôn khi hắn rớt người. Đại Khôn đã chết rồi, hắn chết không nhắm mắt, trong mắt toàn là không cam lòng. Có lẽ anh ta đang nghĩ, tại sao bản thân không cẩn thận hơn một chút? Tại sao khi gần thành công nhất, lại chết một cách bất ngờ như vậy? Tôi gục ngã ngồi trên mặt đất. Điện thoại gửi tin nhắn chúc mừng bạn. Nhiệm vụ hoàn thành, tiền thưởng đã được ghi vào tài khoản của bạn. Giờ anh có thể rời khỏi hiện trường. Xin yên tâm, chúng tôi là tổ chức ánh sáng. Công việc hoàn thiện tiếp theo, tất cả sẽ được thực hiện bởi các chuyên gia của chúng tôi. Bạn an toàn. Người đầu tiên vào khu vực này lúc bình minh. Ở phía bắc của tòa nhà nhìn thấy thi thể của một người đàn ông trung niên. Phía nam của tòa nhà cũng có một cái xác, một người đàn ông tương đối trẻ. Nhân chứng lập tức báo cảnh sát.
Rất nhanh có người nhận ra, thi thể phía Bắc là ông chủ của một công ty trên tầng 12 của tòa nhà. Thi thể ở phía Nam là nhân viên của công ty này. Cảnh sát đến tầng 12, 3 thi thể được tìm thấy ở đó. Một người bị bóp cổ, một người bị đầu độc, một người bị dao đâm vào tim. Lạ thật, cái chết của họ dường như tạo thành một vòng lặp khép kín. Khăn vải bị bóp cổ là của Đại Khôn. Đầu độc người đàn ông cao lớn là thuốc của Đại Khôn. Con dao của Đại Khôn là của ông chủ. Ông chủ và một người đàn ông trẻ tuổi khác đều rơi từ trên lầu xuống. Đồng thời, tất cả camera giám sát trong tòa nhà đều bị xóa. Rồi đi tới nhân chứng trong tòa nhà. Một số người chỉ ra, công ty đó hẳn là còn có một nhân viên nữa. Nhưng, cảnh sát sau đó đã điều tra các loại tài liệu của công ty này. Không thể tìm thấy bất kỳ dấu vết của nhân viên này. Tôi không biết người nhắn tin là ai. Cũng không biết tổ chức ánh sáng này là tổ chức gì. Nhưng những người chuyên nghiệp trong miệng anh ta của thật rất giỏi. Tất cả dấu vết và manh mối đã biến mất.